Mình xin chào các bạn ha, mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Hôm nay mình có một cái gói hàng về rất là trông đợi. Cái gói hàng này là cái switch hổ các bạn. Mình đặt trên Shopee từ Hà Nội về. Sẵn đây mình quy hộp thì mình sẽ review cho các bạn xem luôn ha. Để review cho các bạn xem luôn. Rồi. Để mình dùng một cái mình khui cho các bạn xem ha. Rồi. Rồi. Còn đây nè, gói khá kỹ nha bạn. Gói khá kỹ. Rồi bây giờ thì chúng ta coi thử nào. Wow, đây các bạn, cái bản hổ, đây là switch hổ, nó khá là đặc biệt ha. Bản mình mua là bản đặc biệt, bản plus. Rồi mình để nó qua bên cho các bạn nè. Rồi đây mình đặt trên Shopee về, mình che máy này các bạn, giá là 712.000 tính luôn tiền ship. Thật ra nó có 600 mấy thôi, 680 mấy nghìn thôi nha các bạn. Cho bao nhiêu con thì cho 10 con nha các bạn ha. Bây giờ chúng ta bắt đầu nè. Rồi thì bây giờ mình mở hộp nha các bạn nha. Trong này nó có cái gì? Đó là nó sẽ có một cái hướng dẫn. Nó không có dính cho em mà nó chỉ dính sơ các bạn. Rồi, của công ty TTC nha. TTC. Rồi. Wow. Rồi. Còn nguyên siêu nữa bạn, còn nguyên siêu ha. Còn nguyên siêu luôn. 10 nút. Còn nguyên siêu 10 nút. Cái này thì mình sẽ ráp cho cái IK75. IK75. Con này thì có nhiều bạn đang nói với mình là gắn vô cái bàn phím, cái keycap matcha, xem cái tiếng nổ của nó nghe có đã không. Thì mình đang tính bình thường thì tiếng nổ này mình cũng thấy rất là ổn các bạn. Các bạn nói gắn cái cáp matcha vô coi cái tiếng nó như thế nào. Thì mình sẽ không gắn cái con switch này cho cái bàn phím này. Con switch này mình sẽ gắn cho cái IK75 sắp tới của mình. Thì trong thời gian chờ về thì bây giờ mình sẽ khui siêu, mình kiểm tra nha các bạn. Ở bên trong 10 con này nó có xứng đáng với cái giá là một con khoảng 60 mấy đến 70 ngàn hay không ha. Các bạn xem ha. Wow. Về vỏ hộp thì khá là đẹp, ổn, khỏi chê ha các bạn. Bây giờ mình coi con switch rất là chắc, rất là đẹp. Chân mạ vàng khỏi chê các bạn, chân khỏi chê ha. Chất liệu nhựa khỏi chê. 60 ngàn một con, hơn 60 ngàn một con. 4 chân là 4 chân. Khá là nặng. Độ rơ hợp lý, không quá rơ. Âm thanh thì tương tự con
con Cherry Christmas MMK. Con này giọng đanh hơn. Hơn 60.000 một con các bạn, gần 70.000 một con. Rồi được cái gì nè, đây là cái bảng plus thì chúng ta có được cái gì nè. Hợp tác hay quá. Rồi để mình test thử ha. Có một cái nút test thử luôn các bạn à, hay á. Để mình coi coi. Hai chân. Đây, mình cho các bạn coi ha. Hay quá các bạn. Không chỉ test cho nó mà sẽ có thể test cho những thằng khác luôn. Chúng ta thử ha. Rất là hay nha các bạn. Vậy là tốt. Âm thanh được á, âm thanh hay vậy chứ. Đây là một con keyboard nè các bạn, rất ổn đó các bạn ha, rất tốt. Chắc, rất chắc luôn các bạn. Hay. Khá tốt các bạn. Blue chưa ha, mình coi coi. Không có lưu của hãng, thì là cái con này chưa blue này các bạn. Để mình bây giờ mình sẽ thử dùng cái này ha. Mấy chân này, 5 chân các bạn. Mấy cái thằng 5 chân này rất là tốt nè các bạn, rất là vững nè. Các bạn xài thoải mái luôn, các bạn cắm vào cũng không lo cong chân luôn. 3 chân thì cắm vào lo cong chân, với 5 chân là hai này vô thì chắc chắn 99% này vô rồi các bạn. Loại 5 chân thì rất là tốt rồi, lâu lâu hiếm gặp. Đâu mình thử nha. Con này 3 chân này các bạn ha, mình test thử nha. Lấy con xịn đi, hộp này đồ xịn rồi đi lấy con dởm quá cũng kia đúng không các bạn. Mình lấy thử con 3 chân đi. Mình lấy con 3 chân này mình nhấn vô thử rồi. Khỏi chê các bạn đáng để mua. Cái con này nghe cũng rất là hay. Màu đỏ này cũng được các bạn. Đèn này không sáng lắm nhưng mà mình thử một con nè, ngon. Rồi, khá nhẹ nhàng, rất là tốt. Thử một con Panda nha các bạn nha. Để mình thử Panda nha. Đúng rồi, Panda nó thốc hơn các bạn, âm thanh nó thốc hơn, nó không có chắc chắn bằng, nó cái độ rơ nó rơ nhiều hơn, nhưng mà cái độ thốc nó thốc không. Ánh sáng nó cũng đẹp hơn, màu đẹp hơn so với cái con MMK này. MMK Merry Christmas này không có ngon bằng. Thằng này được.
một thằng này, một thằng Sweet Tiger 5 chân mua được 3 thằng Sweet Glorious Panda, mua được gần 6 con, 5 con MMK Merry Christmas. MMK Panda, người ta hay gọi MMK Panda các bạn, đó là Merry Christmas. Gần 5 con này mua lẻ được 6 con này, mua sỉ chắc là được 20 con này, còn một con 1.000 mấy 2.000 này thì chắc là mua được gần 60 con này. Để mình coi thử ra ha. Mình mà tháo không khéo các bạn bóp mà không khéo là cái chân này nó bung nè, nó gãy nha. Bạn nghe âm thanh đó nè, nó chỉ dùng được thôi, dùng ngon thì bạn sẽ nghe cái tiếng nó khạch. Các bạn thấy nghe tiếng nó khạch. Thì bộ này mình vừa lấy về, mình vừa đập hộp cho các bạn xem luôn á. Ba chân Panda thì nó 3 chân, cũng khó cong chân lắm. Bạn cứ để trên xuống, các bạn đẩy thẳng vô. Đây là cục tét, vậy có cục tét, có nút tét. Mỗi một nút này nếu bán lẻ khoảng 60.000, 69.000, 60 đến 69.000, có khi 70.000 luôn. Còn bán sỉ thì một hộp là 680, là 10 con, gồm có hộp test, gồm có nút test và 10 con này. 10 con này thì chưa blue, phiên bản giới hạn đặc biệt. Trên mỗi con này các bạn để ý kỹ, nó có cái số series nè, các bạn để ý kỹ, nó có cái số series nè, có nghĩa là mỗi một con nó có số series riêng của nó hết luôn. Những con này thì mình sẽ đưa nó vào các cái vị trí này nè, các vị trí mà để mình các cái nút dài đó bạn, mình sẽ đưa vào các vị trí này, chứ mình không có đưa lên hết bàn phím, mình thấy không có đáng. Thì bây giờ mình sẽ mở một con cho các bạn xem ha, coi cái ruột gan của nó, coi đánh giá nó mấy sao nha các bạn, coi đánh giá nó mấy điểm nha. Mình coi thử cái ruột gan của nó, các bạn đánh giá nó thử mấy điểm. Vừa không đây, rồi vừa khớp luôn ạ, y chang. Rồi coi bên trong lò xo như thế nào nha, có cái gì đặc biệt ha mà giá nó cao như vậy ha các bạn ha. Rồi để mình sẽ coi thử coi có gì đặc biệt không. Có đặc biệt. Thứ nhất là lò xo khá là dài và lò xo khá là lớn, lò xo mạ vàng luôn các bạn, lò xo mạ vàng luôn. Đúng như nhà sản xuất nói là cái lá đồng mạ bạc, lò xo thì mạ vàng. Thì cái này coi trên web của nhà sản xuất á, thì mình không đọc được tiếng Tàu đâu, nhưng mà thằng em á, thì nó dạy tiếng Hoa, thằng em út mình á, nó dạy tiếng Hoa. Thì
thì nó coi trên cái thông tin là lò xo mạ vàng, thì đúng là lò xo mạ vàng nè các bạn. Mình chỉ mạ thôi chứ không phải vàng đâu. Và cái lá đánh, lá thép đánh của nó thì không phải thép rồi, mà nó là thép nhưng mà nó mạ bạc các bạn. Rất là hay ha. Rồi sẵn thì mình lúp một con luôn coi mình nghe, mình lúp một con luôn mình nghe âm thanh nó như thế nào các bạn ha. Rồi sẵn này mình lúp một con luôn, các bạn đợi mình xíu ha, mình lúp một con luôn ha. Có một điều đặc biệt nữa, rất đặc biệt, đó là cái này làm từ 2 phần các bạn. Các bạn nhìn nè, làm từ 2 phần, nó ráp lại từ 2 phần. Nó có dắt xéo, như vậy là nó đánh sẽ rất là lâu bị rơ. Cái là con này độ bền tốt á. Chắc phải có khoảng thời gian là kiểm tra nó các bạn ha. Sẵn thì lúc luôn, sẵn lúc luôn ha. Nhà sản xuất thì chưa có lúc nha các bạn ha. Sẵn thì mình lúp luôn, chứ nhà sản xuất thì họ chưa có lúp đâu, các bạn hãy kịp lúp cho lúp vi á ha. Rồi cái để đây coi sao. Rồi. Chà, con này nó hơi lúc hơi mở hơi nhiều, nó trơn à. Rồi ok, rồi bây giờ chúng ta sẽ gắn lại nó ha các bạn ha. Nó cũng y chang, nó có cái lá giống như những cái khác các bạn để ý nha. Nếu mà các bạn gắn không khớp là nó không có chạy được. Hay quá, con này nó tới cái nút của nó tới 2 tầng rồi. Đúng nè. Rồi chính xác. Mình coi lại cho kỹ ha. Mặt con hổ quay lên phía trên trước, đúng rồi. Đúng rồi các bạn, mình hiểu rồi. Nó cho vô 2 đầu luôn, nhưng mà một đầu nó sẽ cho vô cái hướng là cái khất xéo, có nghĩa là nó sẽ tăng cái độ nặng lên của cái con này lên, nhưng mà lúc đó thì vẫn bấm được. Đâu mình thử ra đúng không nha. Bây giờ là đúng rồi nè, nhưng mà nếu đáp xéo lại nó vẫn cho chạy. Rồi để mình thử nha. 5 chân. Rồi. Ok. Lại lấy không lên rồi. Rồi. Các bạn đưa ngay vô, các bạn ấn vô ngay mới được nha các bạn, không ngay là không được. Đèn nè, đèn thì con này cha bạn nào mà bên thần tượng về mà led thì coi như thua nha. Nó
nó không đưa màu lên nhiều đâu các bạn, nó còn ít màu hơn cả con màu đỏ này luôn á. Các bạn coi ngay chỗ mặt con hổ nha, nó có lên đèn nè, không? Nhưng mà led không sáng lắm nha. Bạn nào mà thần tượng led là thua nha. Rồi thử rồi. Rồi xem thử nha. Lấy con khác đi, lấy con hoài các bạn nói là mồi và mồi. Rồi đó, các bạn thấy không, tính ra cái con Merry Christmas, MMK Merry Christmas này còn ngon hơn về led nha. Về hiệu ứng âm thì có thể là thua con hổ, vì cái nút của con hổ là nút 2 tầng, khi mà đánh vô á các bạn cảm nhận nó đặc biệt lắm, nó chắc á các bạn ha. Cái độ rơ nè, cái độ rơ này nhiều hơn nè, không? Độ rơ này nó ít hơn, làm có vẻ rất là chắc chắn bạn ha. Cái này là nó vọng, cái đít nó vọng xuống nhựa nha các bạn, chứ cái đít nó không phải vọng xuống thép nên nó không có thanh nha. Rồi có lẽ MMK có nghĩa là cái con Goliath Vanda là âm thanh tốt nhất khi mà nó vọng xuống nhựa này. Rồi đúng rồi các bạn, đèn cũng sáng nhất, tại vì nó có cái lỗ trống dưới lên nè các bạn. Thử con này nha các bạn, con này là những cái con mình hay xài nè, mình thích mấy con nhà keyboard các bạn thấy không nè, đèn quá trời sáng luôn nè, gõ thì nó có tiếng chách nhẹ nhỏ lắm, không có to như những cái con những cái con blue, những con blue của Ako làm tách. Rồi tới đây thì mình xin kết thúc cái phần review cái sản phẩm mới, cái Sweet Tiger. Vậy là các bạn sẽ để ý lại giùm mình ha một số cái. Rồi chân này nó vô chắc thiệt, nó đã vô rồi, nó vô cái ngắt luôn. Rồi như vậy các bạn để ý giùm mình nè, thằng Tiger nè, khi mới đem về thì nó không có blue, nó 5 chân, 5 chân nha các bạn, nó 5 chân. Nút bấm nó 2 đầu, lật đầu nào bấm cũng được, nhưng đầu kia nặng hơn và nó có cái giác xéo nên bấm bị nặng hơn, nhưng mà nên đúng đầu của nó, vì không đúng đầu một thời gian sau cái giác xéo nó hết thì sẽ bị mòn, và bị mòn nó sẽ bị rơ, nên các bạn phải đưa đúng đầu thì nó là hay hơn. 5 chân, đèn sáng không được tốt bằng những cái con màu trong này, những cái con màu trong này đèn sáng hơn, đèn sáng hơn. Đây là phiên bản giới hạn, gồm có 10 nút, gồm có một hộp test, gồm có một nút test, gồm 10 nút, giá 680. Các bạn hỏi có đáng mua không? Theo mình nha, đáng mua. Theo mình nha, suy nghĩ của mình là đáng mua, và nó dành cho những người nhà giàu các bạn. Cái này tại mình mua test thôi, chứ còn mà nó dành cho người nhà giàu. Các bạn phím bằng cái tính đi, nó 108 phím, 108 con này
6 triệu mấy rồi. Mua luôn bàn phím kia cho rồi đúng không, mua luôn cái bàn phím nhôm luôn á mà cũng có 5 triệu mấy. Thì các bạn phải suy nghĩ lại nha. Với thứ hai, một con này bằng 2 con này, và một con đó, một con này nè bằng 3 con panda. Một con này bằng 3 con panda, mua được 3 con panda và mua được 5 con này. Mua được 5 con này. Mua được 5 con này. Và một con Tiger, một con Squid Tiger thì các bạn mua được, mua sỉ thì được 20 con cây bốt. Mua lẻ thì được 6-7 con cây bốt, 7 con cây bốt. Được chưa các bạn ha? Còn nếu mà Otemu á, gọi là Otemu á, cái con này là con Otemu, khoảng 1.500-2.000 diện con á, thì các bạn mua là, tại vì giá một cái con Tiger này là khoảng cho là 70.000 đi, thì một cái con này nó có 3.000, 10 con 30.000, 20 con 60.000, khoảng 23 con Otemu đó. Thì các bạn cứ coi cái túi tiền của mình phù hợp mà các bạn mua. Riêng cái này mua để làm kỷ niệm, mua để bỏ vô các nút spray, mua để bỏ vô các nút spray này các bạn ha. Thì các bạn mua để bỏ vô cái nút spray này, các bạn mua vài nút thôi cho nó thốc các bạn. Chứ còn mà các bạn mua mà cho cả cái bàn phím á, thì các bạn nên suy nghĩ lại nha, nó có đáng không ha. Thì tới đây thì mình cũng ngưng kết thúc tại đây. Thì mình cũng có hứa với các bạn là bữa bao giờ con hổ về thì mình sẽ review con hổ cho các bạn. Hộp đẹp lắm, hộp đẹp lắm các bạn. Rồi thì các bạn có hỏi mình là thay các cái phím matcha vào cho bàn phím này nè các bạn, thì mình sẽ hứa với các bạn là mình sẽ thay cái phím matcha vào cho bàn phím này. Thì bữa sau mình sẽ làm cái video đó cho các bạn ha. Thì khi thay thì mình sẽ upload luôn. Bữa mình chưa có upload là mấy cái chưa có lúc mấy cái nút, chưa có lúc mấy cái nút có về mình xài luôn. Thì bữa sau mình sẽ lúc mấy cái nút cho các bạn ha. Thì các bạn cũng có hỏi là cái bàn phím matcha thì trong bàn phím matcha nó có gì trong đó. Thì bữa cái bàn phím này, cái bàn phím này thì các bạn biết là khi mua bàn phím này mình thích nhất ở trong cái bàn phím mà game con mực á, mình thích cái cây này, khổ rất thích đúng cây này các bạn, xài ngon lắm, dài, nhất là nhẹ hiều mình cũng thay cái chân con gấu rồi, cho cái chân con mèo để mình đem đi làm thì mình thích nhất cây này trong cái dàn nút của bàn phím Squid Game nha các bạn. Rồi còn các bạn bữa sau mình thay cho, bữa nay thì bận qua mình không có thay. Thì trong cái bàn phím này nó có cái cây không ta, để coi thử cái bàn phím này nó có tặng mình cái cây không nha. Bàn phím này lại không tặng cây. Mình thì mình muốn là những cái mình không thích matcha, mình lại thích bi. Thôi thì các bạn kêu thay matcha coi nó nổ ra làm sao. Bữa sau mình sẽ thay matcha cho các bạn. Còn hôm nay thì mình cũng chỉ review cái phần nói chung là trao đổi thì chứ review gì, mình trao đổi với các bạn cái Squid Tiger có đáng mua với cái giá đó không. 680.000 trong một hộp này, cộng tiền ship là 32.000 nữa là 712.000. 712.000. Đây, các bạn thấy mình nói nè, mình phải che 712.000 nữa các bạn. Rồi thì có đáng mua không? Thì nếu mà với mình thì đáng, với mình
tại người sưu tập mà các bạn, mình người sưu tập, mình không với mục đích là mua đi bán lại. Rồi lúc cũng lắp ráp các bạn chơi, anh em nhà chơi, nên là mình cũng nói bạn là đáng mua ha. Còn các bạn thì tùy mình, tùy vào cái điều kiện của mình, cái hoàn cảnh của mình, cái điều kiện nhà cửa mình có nên mua hay không. Trong này thì mình thấy cũng ổn, đem đi tới nơi mà nó không xúc ra thì cũng ổn, nhưng mà so nó với cái độ chắc của nó tính toán sai, nó không nên ráp những con hổ mặt này, nó ráp những con hổ mặt này đi là sẽ bị xúc nè, nó phải ráp những con hổ mặt này mới đúng nè. Đó, mình nghĩ nó thiết kế ra phải những con hổ mặt này thì mới đúng nè, bởi vì cái chân thì đã như nhau rồi, thì ráp xuống nó mới kêu cái cốc được. Đây, những con hổ này nãy các bạn thấy mình chưa có đụng nè, đụng vô nó rơi ra, đụng vô nó rơi ra nè. Như vậy nếu mà ráp vô đây thì chắc không rơi được nè. Đó, làm sao rơi được, đúng không các bạn? Vậy đôi lúc nhà sản xuất cũng có một số cái bị lỗi. Đó, thấy không, đúng khớp luôn nè các bạn. Các bạn coi thử một cái con người ta chắc rồi. Đây, bạn thấy rơi đâu có được đâu. Những con rơi như mình chưa rơi như thế này, mình chưa ấn nè, ấn vô nè. Đó, kêu cái cốc là được. Trong này chưa kêu thì cầm là nó rơi ra. Đó, những con mà nó chưa kêu cái cốc là rơi ra các bạn ha. Mình ấn vô cái cốc cái là không bị đâu. Đó, bạn nghe cái cốc không? Chứ cái cốc là được thôi các bạn ha, chưa cái cốc đó. Đó. Rồi, tới đây thì mình xin kết thúc tại đây. Xin chào, chúc tất cả các bạn thành công và có thể mua được món hàng theo ý muốn của mình. Xin chào.